Bạn có thể cưỡng lại vẻ đẹp giản dị của Triệu Lệ Dĩnh không? Từ một ngôi làng quê ở Hà Bắc đến 5 giải thưởng quốc gia, Triệu Lệ Dĩnh đã viết lại luật lệ của giới giải trí bằng khuôn mặt tròn nhỏ bướng bỉnh. Đôi mắt đẫm lệ trong Lục Trinh truyền kỳ và sự nhẫn nhịn trong Bạn có biết, mỗi vai diễn đều trở thành ánh trăng trắng trong lòng khán giả. Là nữ diễn viên duy nhất sinh ra trong thập niên 80 giành được tất cả các giải thưởng Phi Thiên, Kim Ưng và Bách Hoa. Cô chứng minh rằng phản công từ quần chúng không bao giờ là chuyện cổ tích. Trước khi đọc bài viết này, vui lòng nhấp vào, theo dõi. Điều này không chỉ giúp bạn dễ dàng thảo luận và chia sẻ hơn mà còn mang đến cho bạn cảm giác tham gia khác biệt. Sáng tạo không hề dễ dàng, cảm ơn sự ủng hộ của bạn. Các bạn ơi, dạo này mình có xem tin tức về Triệu Lệ Dĩnh, thật sự rất muốn nói chuyện với các bạn. Cô gái này, nói sao nhỉ, đúng là niềm tự hào của thế hệ hậu 80. Mới đây thôi, mình thấy một cư dân mạng bình chọn thành tích của cô ấy. Cô ấy đã giành được 5 giải thưởng quốc gia, bao gồm nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Phi Thiên, nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Kim Ưng và giải Bách Hoa. Với thực lực như vậy, ai mà không được gọi là tuyệt đỉnh chứ? Hôm nay, chúng ta hãy cùng bàn về độ cứng của Triệu Lệ Dĩnh. Các bạn có giống mình không? Cũng là fan của cô ấy chứ? Nói đến chuyện này, sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh không hề bằng phẳng. Cô ấy là một cô gái Hà Bắc chính hiệu, xuất thân bình thường, không có chút nền tảng nào, nhưng cô ấy đã tự mình từng bước đi lên. Khi mới ra mắt, cô ấy chỉ đóng vài vai phụ nhỏ, ít lời thoại, thậm chí còn ít cảnh quay hơn. Nhưng nhìn sự cố chấp của cô ấy đã diễn xuất rất sống động trong từng vai diễn nhỏ, và dần dần, đạo diễn và khán giả đã nhớ đến cô ấy. Đặc biệt là khi cô ấy vào vai Lục Trinh trong truyền kỳ Lục Trinh, ánh mắt cô ấy tràn đầy kịch tính, vừa bướng bỉnh vừa dịu dàng, biết bao nhiêu người đã rơi nước mắt. Lúc đó, tôi cảm thấy cô gái này không hề đơn giản, và sớm muộn gì cô ấy cũng sẽ trở thành một hiện tượng. Hãy cùng bàn về ngoại hình và trang phục của cô ấy. Thành thật mà nói, ngoại hình của Triệu Lệ Dĩnh không phải kiểu người có thể khiến bạn choáng ngợp ngay từ cái nhìn đầu tiên, nhưng càng nhìn, bạn càng thấy thích cô ấy. Khuôn mặt tròn trịa của cô ấy khi cười thật ngọt ngào, và đôi mắt sáng ngời như biết nói. Tôi nhớ có lần trên thảm đỏ, cô ấy mặc một chiếc váy trắng, trông như một nàng tiên, và vòng eo thon gọn như một bé gái. Cư dân mạng đều phấn khích, tự hỏi, đây là kiểu tiên gì vậy? Nhưng ở ngoài đời, cô ấy lại rất giản dị. Có lần, cô ấy bị chụp ảnh mặc quần jean, áo phông trắng và xách túi sinh thái khi đi mua sắm. Trông cô ấy như một cô gái nhà bên. Sự tương phản này khiến mọi người yêu mến cô ấy. Tất nhiên, điểm mạnh nhất của Triệu Lệ Dĩnh chính là năng lực diễn xuất. Cô là diễn viên duy nhất sinh năm 1980 đoạt cả 5 giải thưởng quốc gia. Nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Phi Thiên, nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Kim Ưng, giải Bách Hoa. Trong số những giải thưởng này, giải thưởng nào mà không có giá trị lớn? Đặc biệt là nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Phi Thiên và nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Kim Ưng, những danh hiệu mà rất nhiều diễn viên cả đời cũng không thể có được. Cô ấy có thể giành được chúng không phải nhờ may mắn, mà là nhờ kỹ năng diễn xuất vững chắc. Giống như Minh Lan trong Minh Lan Truyện, cô ấy bề ngoài có vẻ dịu dàng, nhưng thực chất lại có nội tâm sâu sắc. Diễn xuất của cô ấy tinh tế đến mức nhiều khán giả phải thốt lên, Triệu Lệ Dĩnh chính là Minh Lan. Xem xong, tôi không khỏi thở dài, diễn xuất như vậy sao lại có thể xuất sắc đến vậy? Quảng cáo mới của Triệu Lệ Dĩnh đang bán chạy như tôm tươi. Cô được khen ngợi là ngang ngửa với Audrey, nhưng lại bị chỉ trích vì trông quê mùa trong ảnh thô và bị rò rỉ. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện ấn tượng với tư cách người phát ngôn cao cấp, phong cách tối giản toát lên vẻ sang trọng, nhưng lại gây ra nhiều tranh cãi vì diễn xuất năng động và tranh cãi về thương hiệu. Từ những bức ảnh tinh tế đến những bức ảnh thô mộc, sự thay đổi và những nghi vấn của cô song hành. Liệu bước tiến trong thời trang của cô có thể giành được sự công nhận của công chúng? Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chính thức công bố hợp tác với thương hiệu xa xỉ cao cấp. Cô luôn bị chỉ trích vì trông không hợp thời trang khi còn trẻ, nhưng cô lại trông thật tuyệt và thanh lịch trong các quảng cáo, với phong cách tinh tế mạnh mẽ. Lần này, cô diện trang phục tối giản đen trắng, điểm xuyết bằng trang sức tinh xảo. Cô đeo khuyên tai bạc ở dái tai, toát lên vẻ sang trọng. Trong bữa tiệc tối của thương hiệu, cô đã thành công trở thành tâm điểm chú ý. Trông cô không hề kiêu kỳ mà ngược lại rất thoải mái.
Mặc dù rõ ràng là đang tham dự một sự kiện của thương hiệu, nhưng khí chất của cô lại thoải mái như đang đi nghỉ dưỡng. Lần này, kiểu tóc của cô đã hoàn toàn từ bỏ kiểu tóc cao cổ và chuyển sang kiểu tóc sát da đầu, khiến xương của cô trông có chiều sâu hơn. Hơn nữa, thần thái của cô còn trở nên nổi bật hơn, khiến nhiều cư dân mạng phải thán phục vì ngoại hình xinh đẹp giúp cô phù hợp với nhiều phong cách khác nhau. Khi thương hiệu này nhắc đến cô, họ đã trực tiếp đặt cô ngang hàng với các nữ diễn viên hàng đầu thế giới Rooney Mara và Audrey Hepburn. Có lẽ cũng có chút hứng thú, nhưng không thể phủ nhận, địa vị của Triệu Lệ Dĩnh trong mắt thương hiệu lớn này thực sự không hề thấp. Sự hợp tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và các thương hiệu lớn là một lựa chọn đôi bên cùng có lợi. Người hâm mộ của cô có sức mua mạnh mẽ, các sản phẩm cô làm đại diện đều cháy hàng. Một số cư dân mạng nói đùa rằng đây là lần đầu tiên thương hiệu này có doanh số bán hàng cao như vậy sau sự cố xúc phạm Trung Quốc. Tưởng chừng màn trình diễn lần này của Triệu Lệ Dĩnh sẽ chinh phục được cư dân mạng khó tính, nhưng qua đoạn video động và ảnh thô bữa tối của Reuters, cư dân mạng đã phát hiện ra rất nhiều khuyết điểm. Một số cư dân mạng chỉ ra rằng cô chỉ xinh đẹp trong ảnh đã qua chỉnh sửa, nhưng trong đoạn video động, trông cô vẫn quê mùa. Cô ấy là một diễn viên, không phải người mẫu chuyên nghiệp, nên nhiều hành động của cô ấy có vẻ thiếu chuyên nghiệp. Một số cư dân mạng phàn nàn rằng cử chỉ vẫy tay khoe đồ trang sức của cô có phần thô kệch. Tuy khuôn mặt xinh đẹp, nhưng cô ta cố tình tỏ ra lạnh lùng xa cách. Vẻ mặt khinh khỉnh cùng đường cằm ngắn và rộng làm giảm đi vẻ đẹp của cô ta rất nhiều. Điều này cũng khiến nhiều cư dân mạng tò mò, liệu cô ấy có thể giữ được vẻ ngoài sang chảnh chỉ qua những bức ảnh chỉnh sửa không? Hơn nữa, xét theo những bức ảnh của Triệu Lệ Dĩnh do Reuters chụp, tình trạng của cô quả thực không còn tốt như trước. Thời gian vẫn còn ảnh hưởng đến bà, để lại những dấu vết thăng trầm trên khuôn mặt. Trong những bức ảnh đã chỉnh sửa, khuôn mặt của cô vẫn rất mịn màng và phẳng lì, nhưng trong những bức ảnh thô, khuôn mặt cô trở nên bình thường hơn nhiều. Không chỉ vậy, một số cư dân mạng còn đặt câu hỏi về 3 quan điểm của Triệu Lệ Dĩnh. Vì thương hiệu lớn mà cô hợp tác đã bị toàn bộ cộng đồng mạng tẩy chay cách đây 6 năm do một sự cố xúc phạm Trung Quốc, nên người phát ngôn lúc đó là Dịch Dương Thiên Hy đã tuyên bố chấm dứt hợp đồng. Nguồn lực thời trang chưa bao giờ liên quan đến địa vị. Địa vị của Triệu Lệ Dĩnh trong giới giải trí không hề thấp, nhưng nguồn lực thời trang của cô luôn nghèo nàn, và cô gần như không có hợp đồng quảng cáo cao cấp nào xứng tầm với địa vị của mình. Sự xuất hiện của thương hiệu lớn lần này chỉ lấp đầy khoảng trống đó, chứng tỏ nguồn lực thời trang của cô đã được nâng cấp lên một tầm cao mới. Tuy nhiên, sự chứng thực thời trang này đã được thực hiện sau khi những người phát ngôn khác từ bỏ, điều này cũng làm giảm ấn tượng của cư dân mạng về cô. Ngoài ra, cư dân mạng cũng có nhiều bình luận thú vị. Có người nói, Triệu Lệ Dĩnh thật sự rất chăm chỉ, sẵn sàng hy sinh cả cuộc đời cho diễn xuất. Cô ấy khóc rất nhiều trong những cảnh khóc, mắt đỏ như thỏ. Có người lại nói đùa, cô ấy đã giành được rất nhiều giải thưởng, tôi đau cả tay vì cô ấy. Sao cư dân mạng lại có thể nói như vậy? Nhưng thành thật mà nói, hầu hết bình luận của mọi người về cô ấy đều là lời khen. Suy cho cùng, cô ấy có thực lực, không ai có thể tìm ra khuyết điểm lớn nào. Nếu xem qua các tác phẩm của cô ấy, từ Hoa Du Ký, Sở Kiều đến Hạnh Phúc Vạn Nhà, phim nào cũng hay, vai nào cũng nổi trội hơn phim nào. Chẳng lẽ không thể chấp nhận được sao? Cuối cùng, tôi muốn nói rằng thành công của Triệu Lệ Dĩnh không phải ngẫu nhiên. Cô ấy đã tự mình nỗ lực để thoát khỏi vũng bùn của ngành giải trí và trở thành một kỳ tích của thế hệ hậu 80. Nhìn cô ấy đứng trên bục vinh quang với nụ cười rạng rỡ, tôi thực sự mừng cho cô ấy và cũng có chút xúc động. Ai mà chẳng có một ngày theo đuổi ước mơ chứ? Tại sao câu chuyện của cô ấy lại cảm động đến vậy? Bạn nghĩ sao? Tác phẩm nào của Triệu Lệ Dĩnh khiến bạn xúc động nhất? Hay bạn nghĩ cô ấy là đại diện của một trường phái quyền lực như tôi? Nào, hãy cùng nhau bình luận và khen ngợi cô gái bảo bối này nhé!